Sáng hôm nay Khoai lại xuống bản Phùng ăn một bữa cơm gia đình với chú Minh. Sau đó sẽ chào tạm biệt mọi người, rời khỏi bản Phùng và đến Việt Quang. Việt Quang cách đây 4 năm tiếng và có Lì đang học cấp 3 ở đó. Và Khoai sẽ chia sẻ với mọi người tất cả về cái cuộc hành trình đi học cấp 3, học lớp 10 đầy gian nan của cô Lì. Mọi người nhớ coi tới cuối clip nha. Bản Phùng hôm nay trời nhiều mây hơn mọi khi. Và buổi sáng bắt đầu bằng âm thanh xáo động của đám gà vịt dưới sàn nhà. Ôi chú lại bắt gà à. Giờ thì Khoai sẽ đố mọi người một câu đố nha. Có bao nhiêu con gà, có bao nhiêu con vịt được chú Minh nuôi dưới sàn nhà? Bốn tháng rồi, mà nuôi 4 tháng là thì điều gì đấy? Dạ. Nó lớn nhanh mà to chưa? Nếu có ai đó hỏi Khoai sao lại không cản chú Minh, kêu chú đừng bắt gà bắt vịt nữa, làm sao có thể ngăn cản được sự hiếu khách của một người? Dạ. Giới thiệu với mọi người, đây là mẹ của Phùng, một nhân vật quen thuộc. Cô đang lấy cỏ cho con trâu ăn. Hôm qua Phùng nói với con là cô qua bên Trung Quốc làm việc, làm con tưởng nào đi đâu xa lắm. Dạ cô. Dạ. Mọi người sẽ thấy đây là những cái hạt lúa đầu tiên của vụ mùa. Thì bà con người La Chí sẽ hái về, thu hoạch về trước và để ở trong nhà như vậy. Và vì đây là những cái hạt lúa chín đầu tiên nên là sẽ được dùng cho cái lễ cơm mới. Ví dụ mà anh trai mà lấy vợ thì có thể dành cho anh trai lấy vợ luôn. Anh trai lấy vợ cũng có thể dùng cái gạo này luôn. Và nó phải là gạo được thu hoạch đầu tiên, hái đầu tiên. À. Ôi xá, để anh cầm phụ cho. Ủa? Dạ. Chú tập chạy xe nhưng mà chú vẫn đi mua nước ngọt về mọi người. Sáng hôm nay thì chú giao nhiệm vụ nấu ăn cho mấy đứa nhỏ, còn chú thì cứ chạy qua chạy lại để tập lái xe. Chiếc xe hôm qua tới nay thôi mới có mấy tiếng đồng hồ chạy, nhưng mà có vẻ như là chú đã quen thuộc và lái rành hơn nhiều rồi. Nước ngọt, nước tăng lực Coca. Tôi đấy. Dạ. Đó là tôi đấy. Dạ dạ, dạ cảm ơn ông. Hai đầu bếp của chúng ta đang gọt đu đủ. Chỉ có kinh nghiệm. Ai là bếp trưởng, ai là bếp phó? Trái đu đủ thì rất là nhỏ nhưng mà con dao thì rất là lớn, rất là bự. Ôi, chú rửa xe à? Để xe chú rửa xe. Thấy chú Minh rửa xe bằng nước suối thì nguyên đám mới nói là phải có xà bông mới sạch chú ơi. Nên chú chạy vào trong nhà lấy ra một cái chai xà bông giặt đồ. Tự nhiên nhìn thấy chú rửa xe làm cho Khoai nhớ chiếc xe đầu tiên trong cuộc đời của Khoai. Thì Khoai cũng y chang vậy á. Rửa từng ly từng tí một, thấy nó dơ chút xíu thôi là muốn rửa liền. Và đây chính là bước cuối cùng trong công cuộc rửa xe của chú. Lau khô lại một lần nữa. Sáng này. Sao lốp xe này có lông nhỉ? Dạ, lốp xe này á? Ừ. Dùng thoải mái chú. Mà sao nó có lông thế nhỉ? Khi nó mòn hết lông thì mình phải thay. Người mình cũng có lông mà lốp xe cũng có lông nhỉ? Cái là có lông là thể hiện độ mới. Hai lớp lận nha. Giờ mình sẽ chiên thêm trứng.
để ăn. Chen ngay đúng lúc bây giờ. Bữa nay thì có thêm món trứng chiên của Khoai nấu nữa, chiên thêm mớ trứng để mọi người ăn cơm. Ở Bản Phùng á, một tuần chỉ có một phiên chợ thôi, cho nên là muốn ăn thịt hay là muốn mua những cái loại thực phẩm á thì phải đợi tới chợ phiên. Sáng nay Khoai đi tiệm tạp hóa thì thấy chỉ có mỗi trứng là có thể mua được, thành ra là mình đem trứng lên để nấu cơm ăn luôn. Bữa cơm của chúng ta hôm nay gồm có trứng chiên không được ngon lắm đến từ vị trí của khoai lang thang, vịt luộc, gà luộc bằm với lá chanh, canh cải mèo, cộng thêm một số món ăn thiệt ngon đem từ Hà Giang lên của em Sáng. Ngon mọi người. Đợt này thì Khoai không ở Bản Phùng lâu, cho nên là ăn xong cơm đi chơi mấy đứa nhỏ một chút nữa thì Khoai sẽ chào tạm biệt để mà đi thẳng qua Việt Quang thăm Lì. Lì thì đang học ở thị trấn Việt Quang, Hà Giang, cách đây 4-5 tiếng đi xe lận. Đây là hành trình của anh em chúng tôi đi hái sổ. Bây giờ mình sẽ cùng nhau đi hái sổ. Cây sổ hồi xưa thì người ta rào rồi không hái được nữa. Giờ mình sẽ hái một cây sổ khác. Trái bự hơn không? Bự hơn. Cây cũng bự hơn. Trái sổ này là nằm ở trong nhà của người ta nên phải vô xin trước đã. Cây sổ lớn, cổ thụ và cao. Với lại cây sổ này là nằm gần chuồng trâu nên chắc là nó sẽ rất là tốt. Cẩn thận em ơi. Không biết leo rồi. Anh này hồi xưa giờ không leo cây rồi. Bây giờ em có tướng này đi đường Chưa chín. Rồi, Hay. con sao thì sao cũng đỡ được. Quá giỏi luôn. Ôi trời ơi, con sâu nó bự kìa. Sao vậy? Sao chạy? Sao chạy kìa? Trời ơi. Sao nó bự dữ hả? Nó chạy nhanh ha. Nó chạy nhanh giống như là con. Đây đây. Từ từ anh cho con sâu đi qua đã. Xém là con sâu chết rồi. Yeah. Trái sổ này thì còn hơi xanh một chút. Nó sẽ là từng lá nó ghép lại thành một cái trái. ăn bây giờ luôn. Cầm như ăn quả sổ. Anh đập cái trái này vào đầu của Phùng để cho nó bể ra mình ăn. Nó coi. Lại đây. Nếu mà mọi người có coi clip về Bản Phùng 4-5 năm trước á thì trái sổ là cái trái mà mấy đứa nhỏ dẫn Khoai đi hái đầu tiên lúc mà Khoai vừa mới gặp được Khánh và Dương. Cẩn thận đấy. Đây thấy chưa, chú thiết là này kia chưa? Đây. Wow. Trái này bự hơn bàn tay của mình, trong khi tay mình đã bự lắm rồi. Đây, chụp đi, đường này luôn. Rồi, lên kia đâm muối ăn. Giờ ngồi coi lại thấy mình cũng may mắn. Những cái chuyến đi nó giống như cái nhật ký hành trình mọi người. Lâu lâu lật ra coi lại thì thấy thời gian trôi qua nhanh quá. Mấy đứa nhỏ lớn hết trơn rồi. Mình thì cũng sắp già rồi. Gạo mà hôm qua thì bây giờ là chú đã gửi qua bên cái chỗ nhà bên kia, người ta chà ra thành từng cái hạt nếp như vậy. Gạo nếp. Thì mọi người sẽ thấy cái hạt gạo nếp này nó tròn và chú nói là gạo này, nếp này dẻo lắm và thơm lắm. Phụng đâu rồi? Phụng ơi, anh về Phụng ơi. Ăn túi hả? Bảo em, bảo anh ở đây ăn túi em ăn. Này có ăn đúng không? Ô, 2 túi lận. Ô, 1 túi được rồi chú ơi. 1 túi rồi, cháu lấy 1 túi này thôi. Cảm ơn. Mày rồi cháu về nha. Hẹn gặp lại. Túi này các bạn. Lần sau nước sôi rồi. Lần sau mình sẽ mổ lợn. Nước sôi rồi bạn. Thôi đừng làm chú. Lần sau nha, lần tới cháu lên cháu sẽ nhắn tin trước chứ sao cháu sẽ không có đi âm thầm đâu. Dạ. Bắt tay chú. Dạ. Dạ con về. Thôi bạn này ăn túi đi. Rồi, anh ăn túi không ăn túi. Chú dành lợn đi, lần sau anh Khoai lên thì lần sau còn lần không sau. có mặc thịt đấy chứ. Lần sau. Đừng có chơi game nữa, chơi game ít thôi để anh tìm cái chỗ học hớt tóc cho. Em có chơi game.
vừa mới tại dân quân mình thẳng. Đây là nhà của Xá. Bye bye Xá ơi. Xá, bye bye. Vậy nha. Ngày khoai tới á, thì bản phùng vẫn còn xanh xanh màu lúa, nhưng bây giờ thì hầu như đã chuyển sang màu vàng hết rồi. Và vài ngày tới đây bà con sẽ bắt đầu gặt lúa và chuẩn bị ăn cơm mới. Nhưng đợt này thì khoai không ở lại ăn cơm mới với bà con được. Mình sẽ tranh thủ đi ra Việt Quang. Lát nữa thôi, mọi người sẽ được nhìn thấy Lì đang học cấp 3 nội trú ở Việt Quang ra sao. Nói là lát nữa chứ thiệt ra khoai đi xe tới 4-5 tiếng lận. Đợt này thì khoai đi Việt Quang theo hướng Vị Xuyên, cho nên là mọi người sẽ thấy cái đường hơi nhỏ. Thiệt ra là quá nhỏ luôn. Nhưng mà được cái là khung cảnh đẹp, mây mờ sương mù nhiều. Còn phía trước của mình chính là cổng trời. Qua khỏi cổng trời, khí hậu thời tiết sẽ thay đổi ngay lập tức. Đó, qua cổng trời nè, hãy nhìn kìa. Wow. Em biết mây bên kia không? Đẹp quá à. Mọi người đang cùng nhau dừng lại để mà chụp hình. Ở phía kia có cái khe núi đẹp lắm mọi người. Wow. Mọi người có thể nhìn thấy đó là cái cổng trời của chúng ta. Để khoai zoom vô thêm nha. Thì bên đó mây nó tràn từ bên kia qua. Mình có thể nhìn thấy rõ ràng luôn. Mây bay lơ lửng luôn nè. Đó, tràn từ phía bên kia qua. Hồi nãy ở bên kia khoai quay á, mọi người sẽ thấy là mây sương mù dày đặc. Nhưng mà qua bên phía bên đây, vừa bước qua khỏi cổng trời, chúng ta sẽ nhìn thấy bầu trời trong xanh hơn và mọi thứ nó rõ ràng hơn. Ôi, mây trôi từ trên đây xuống nè. Thường thì những cái khe ngăn cách hai bên dãy núi mà mình có thể đi xuyên qua như vậy, bà con ở vùng cao sẽ kêu là cổng trời. Cổng trời bây giờ thì mình sẽ cùng nhau tiếp tục đi tiếp. Hôm nay cũng hên, dù đi theo bà Google Maps chỉ cho cái đường nhỏ xíu siêu khó đi, nhưng mà đổi lại thì có một cái chỗ chụp hình đẹp và được ngắm mây bay lên lửng trước mặt. Thay vì đi Việt Quang theo cung đường bình thường thì khoai đi theo hướng Vị Xuyên. Tại khoai nghĩ là chắc là đường này hoang sơ cảnh đẹp hơn. Nhưng không ngờ khoai đã gặp được rất nhiều chướng ngại vật. Trời ơi mọi người ơi, cái đường này không biết làm sao. Có một chiếc xe tải đậu kìa nữa chứ. Chắc cái chỗ đó nó mới bị sạt. Hơn là nó chỉ có một đoạn nhỏ làm anh hết hồn, tưởng đâu gặp nguyên một cái đoạn đường đang sửa chắc xỉu. Em cũng vậy nè. Trời ơi. Ủa, xương mà cắm luôn rồi nè. Hàng vậy em tưởng khói hay vậy là xương. Quá bền. Ôi xương mấy qua cái cổng nữa rồi nè. Trời ơi. Nó bụng quá. Trời ơi, xe nó lắc. Nó bụng. Chết thiệt luôn. Với chuối không ăn. Chuối đâu ra giờ này không nổi. Trời ơi, nữa nè. Ăn bánh mì đi. Ê, mệt quá. Đừng cứ nói hết. Có đường rồi trời. Trời ơi, cái này nó lỗ nó sâu anh ơi. Chậm thêm. Không cái gầm cao chắc không có sao đâu. Hên đi xe này chứ đi xe kia chắc là xỉu rồi. Theo của em chắc đặt. Sao lần nào bà Google Maps bà cũng báo mình hết. Và cuối cùng thì khoai cũng đã tới được cổng trường, nơi mà Lì đang học nội trú. Xa xa kia là Lì đang đi ra, nhưng mà Lì không có biết xe này là xe khoai đang đi, chỉ dám đứng ở cổng nhìn qua thôi.
Phải đó không vợ? Lì ở đây đứng ở trong nhìn ra mọi người, và không có bảo vệ nên không ra được. Không biết là hey, có cô giáo, có cô giáo. Xe lên trường quay đầu được mà. Nếu mà dừng xe ở đây là sẽ không quay đầu được đâu. Bây giờ cảm ơn cô nhiều ạ. Vâng. Anh Dạ. đi lên thẳng ạ. Vâng, Dạ, lên dạ. thẳng sân ạ. Vâng. Dạ cảm ơn. Ủa dễ thương vậy? Cô giáo trong trường mở cửa cho mình vô luôn mọi người. Cô vẫn không cao hơn được tí nào. Mấy giờ là phải về cô? Chắc là lắm nào đấy trước 10 giờ, khoảng tầm 10 giờ bắt đầu các cháu mệt đánh trống đi ngủ mà. Dạ trước 10 giờ tối. Vâng. Chắc là sẽ về sớm thôi. Hôm nay ngoan mà. Ngoan thật không? Ngoan. Đấy, cũng may mắn lắm mới được học ở đây á. Học ở đây quản lý an lắm. Dạ. Khóa cổng an ở đây. Thế cứ đi về, các anh cứ đưa cháu đi ăn đi. Dạ dạ. Thôi cảm ơn cô giáo nhiều. Được đi vào Đâu hỏi liền thử coi nhớ tên tất cả mọi người không? Đây là ai? Anh tên gì? Anh Phương. Anh Phương hả? Ủa, kêu là anh Phương chứ không kêu là anh Khoai à? Chào cô giáo. Kéo cửa xuống chào cô cái này. Dạ rồi, Dạ. Cảm ơn cô. cả nhà nhá. Dạ dạ. Học hôm bữa em nói em được 10 điểm môn gì? Môn hóa. Môn hóa hả? Vâng. Rồi, bây giờ Khoa sẽ kể mọi người nghe hành trình để mà được đi học lớp 10 của Lì ra sao nha. Khoa hay nói giỡn á, là hành trình đi học này là một kỳ tích. Tại vì sau rất nhiều trắc trở và được sự hỗ trợ của rất nhiều người. Khoai còn nhớ là khoảng đầu tháng 6 năm 2023 thì Lì có nhắn cho Khoai một cái tin là em học hết lớp 9 rồi ạ. Thì Khoai mới nhắn lại trả lời là rồi năm sau có đi học tiếp không? Học cấp 3 ở trên huyện đúng không? Thì Lì mới nhắn một cái tin nữa là ba mẹ em không có muốn đi học nữa, anh kiếm việc làm cho em đi. Thì ngay cái khoảnh khắc đó thì Khoai quyết định là mình sẽ phải thuyết phục gia đình để cho Lì học tiếp. Thật sự thì bà con vùng cao á, có cái khó của bà con. Tại vì từ nhỏ tới lớn thì rất hiếm ai mà học hết lớp 9. Cho nên là trong suy nghĩ của bà con là cứ học hết lớp 9 xong rồi về làm ruộng hoặc là đi làm thuê làm mướn kiếm tiền lo cho gia đình thôi. Gia đình không ủng hộ là một chuyện, nhưng mà nếu các em nhỏ đó mà tầm 14-15 tuổi học lớp 9 á, mà muốn học tiếp cấp 3 thì phải đi ra thị trấn Hoàng Su Phì, cách nhà 2 tiếng đồng hồ. 2 tiếng đi bằng xe máy nha. Tất nhiên là nếu mà đi về 2 tiếng đồng hồ thì không có đứa nào đi nổi hết. Cho nên là chủ yếu là mấy em ở đây sẽ học nội trú hoặc là ở trọ lại. Nhưng mà suất để vào được trường nội trú trên thị trấn á, là không nhiều. Và chủ yếu là dành cho các em học sinh khá giỏi. Mà học lực của Lì thì không giỏi mọi người. Còn nếu học chính quy ở trọ bên ngoài thì không an tâm vì không có ai quản lý. Tới đây thì chắc sẽ có nhiều người thắc mắc là sao không hỗ trợ những cái em học giỏi đi, mà hỗ trợ chi một cái em học lực không giỏi. Cái này cũng khó nói, chủ yếu là tùy duyên nữa. Và nếu như mà Khoai đặt trường hợp là bản thân Khoai được sinh ra và lớn lên ở một cái nơi xa xôi như vậy, chắc gì Khoai học hết cấp 2. Thật lòng luôn. Cho nên là coi như đây là một cái duyên, gặp nhau, biết nhau và hỗ trợ nhau thôi. Những phương án trước đó bị bác bỏ, cho nên là bắt buộc mình phải tìm một phương án khác. Đó chính là tìm trường học ở những huyện gần đó. Cuối cùng thì mình cũng đã tìm được một ngôi trường trung cấp nghề, vừa dạy cấp 3 mà vừa dạy nghề, ở cách thị trấn Hoàng Su Phì khoảng 3-4 tiếng đi xe. Và điều quan trọng là ở đây có học nội trú và mấy thầy cô sẽ giúp mình quản lý được Lì. Sau khi học xong cấp 3, Lì cũng sẽ có một cái nghề trong tay để mà có thể đi làm việc được luôn. Nhưng mà đời nào như là mơ, đâu có cái nào đến dễ dàng đúng không? Chỉ còn khoảng 1 tuần nữa là hết hạn đăng ký, nộp hồ sơ vào trong trường trung cấp nghề. Và Lì rất may mắn đã chuẩn bị đầy đủ mọi thứ. Ngày nộp hồ sơ, Lì bắt một cái chuyến xe ôm từ Bản Phùng ra Cầu Đỏ hơn 1 tiếng đồng hồ. Và đáng lẽ phải đứng đợi xe khách để mà đi xe khách tới Việt Quang 4-5 tiếng nữa nộp hồ sơ cho trường. Nhưng vì không biết đường đi mà Lì đã đưa ra một quyết định. Mà quyết định này có thể khiến cho Lì không đi học tiếp được nữa. Đây à, em đoán đây là gì? Nó giống cái gì? Giống thịt trâu. Thịt trâu hả?
Thịt trâu xé. Thịt trâu xé đúng không? Cũng đúng. Ly gửi toàn bộ hồ sơ của mình cho anh lơ xe khách và nhờ ảnh cầm lên trường nộp giúp. Và chuyện gì tới cũng đã tới. 2-3 ngày sau, hồ sơ không tới. Toàn bộ bao gồm cả học bạ bản gốc, những cái giấy tờ liên quan để đi học cấp 3 thất lạc mà không tìm lại được. Lúc đó Khoai với lại mọi người nghĩ trong đầu là thôi tiêu thằng này rồi, đâu còn kịp thời gian để làm lại tất cả những cái hồ sơ đó để đi học. Nhưng mà cũng may mắn là trường vẫn còn một cái đợt xét tuyển đợt 2 khi mà những bạn đợt đầu không đi học. Và sau khoảng 2 tuần, được sự giúp đỡ của rất nhiều thầy cô và các anh chị em ở trên vùng cao, Ly cũng đã làm lại được đầy đủ giấy tờ để kịp nộp. Và lần đi nộp hồ sơ thứ 2 này, rút kinh nghiệm từ đợt trước, Ly đã đi thẳng tới trường mà mọi người biết xuất phát từ 8 giờ sáng ở nhà. Tới 6 giờ tối Ly mới tới trường và ngày hôm đó mưa rất lớn luôn. Trường đóng cửa. Và tối đó Ly ngủ chung với chú bảo vệ cổng trường. May mắn lớn nhất của Ly là Ly cũng gặp được một cô giáo dạy trong trường. Cô đã giúp Ly nhận hồ sơ, sắp xếp chỗ ở và hỗ trợ quản lý sau này khi mà Ly đi học. Sau bao nhiêu khó khăn và nỗ lực thì cuối cùng Ly cũng đã được trường nhận. Mong là Ly sẽ đủ nghị lực để mà học hết cấp 3 cũng như là học luôn cái nghề, để mà không phụ lòng cô giáo, không phụ lòng mấy thầy cô và những người đã giúp Ly trong cái thời gian đó. Bây giờ có 2 dĩa gà nè, Ly phải ăn hết một dĩa, Ly chọn dĩa nào? Môn mấy? Em no rồi em không chọn nữa. Trời ơi lại. Đây. Cà xôi. Ở nội trú thì mấy em là sẽ phải tự lo những cái vệ sinh cá nhân, cho nên là Khoai với lại mấy đứa nhỏ cùng nhau đi mua kem đánh răng, bàn chải rồi sữa tắm, dầu gội cho Ly đem về luôn. Mai khoảng 7 giờ rưỡi sáng anh qua đó ha. Đây là cái nơi trường mà Ly đang học. Chỗ này là chỗ ở nội trú, cho nên sẽ có những cái nhà cho học sinh ở lại học qua đêm. Bị lạ. Chưa về trễ mà đúng không? Cũng rộng rãi. Cả mọi người ở đây. Em giường nào là giường của em? Trong phòng. Bây giờ anh về, ngày mai gặp lại. Đúng không? Anh gì nhá. Ra tập hợp với các bạn đi. Bây giờ thì chắc là Khoai cũng về ngủ, xong rồi sáng mai khoảng 7 giờ quay lại đây rước Lì đi mua mấy bộ quần áo nữa. Size này là size 3XL. Vừa không? Có. Thích không? Có. Này, con có mặc những cái như này không? Không. Chân mặc phía trước thật. Thoải mái không? Hay là cũng muốn đi Hà Nội luôn không? Đi vào Sài Gòn không? Em muốn đi học. Giỏi. Rồi. Đi bộ. Đi về nhá. Phải học giỏi nha. Không có mê chơi nha. Trời ơi, bye. Bye.
em ở đây thấy chán. Em thấy chán hả? Em ra huyện thấy đẹp lắm. Vì sao em thấy ở huyện đẹp? Còn nhà cao, người ta sơn nhà cao đẹp. Với Khoai á, Bản Phùng sẽ mãi là một phần tuổi trẻ không thể nào quên. Rồi tụi nhỏ sẽ lớn lên, sẽ rời xa nơi này, đến với những vùng đất hứa. Nhưng mà Khoai tin á, là những ký ức tuổi thơ đẹp đẽ sẽ mãi tồn tại và đồng hành. Và dù tụi nhỏ có đi xa tới đâu, thành công hay thất bại, Bản Phùng vẫn ở đó, là nơi đợi chúng ta quay về. Em ăn được một con trâu nữa. Quê chú gọi món này là chè. Ngon. Cái gì? Kênh của anh là Khoai lang thang. Đổ. Chè đi. Chè. 1, 2, 3. Vô. 2, 3. Vô. 2, 3. Bắp nở nè. Bắp nở đi. Bắp. Hy vọng là ngày mai mấy đứa nhỏ cũng sẽ có bắp rang bơ ăn và tụi nó sẽ nhớ đến tụi mình. Nhớ nha, ăn bắp rang bơ là nhớ mấy anh chị nha. Đương nhiên là nhớ. Em ăn. Trời ơi. Thì em ăn một ngày ăn một hộp thôi. Không. Một ngày ăn một viên thôi. Em một ngày chỉ cho đến một viên. Để làm rơi suốt. Ở lại chơi mấy ngày? Ở lại chơi mấy ngày hả? Mấy ngày là mấy ngày? Một tuần một tháng. Một tuần một tháng. Em nuôi anh hả? Nuôi. Thôi. Anh Chín lên chơi. Hả? Anh Chín lên chơi. Anh Chín lên chơi hả? Mùa 19 đúng không?